Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh dầu cháo quẩy. Công thức này Diễm được cô Phương Ly cho Diễm và có nhắn là làm video để chia sẻ. Công thức đơn giản nè, nhưng mà khi làm xong cái dầu cháo quẩy nó giòn, nó phồng và rất là giống với lại hương vị dầu cháo quẩy hồi xưa Diễm đã từng ăn ở Sài Gòn. Công thức này mình cũng có thể dùng để kinh doanh. Bây giờ mình cùng vào bếp làm dầu cháo quẩy với Diễm nha. Dưới công thức này thì mình sẽ sử dụng bột khai và bột nổi để mình tạo độ nở. Bột khai là một trong những chất tạo nở được dùng rất nhiều từ ngày xưa ha. Thì cái hộp bột khai này Diễm mua trong siêu thị của Na Uy thôi. Còn nếu mà mình không có bột khai mình có thể thay bằng muối nở. Thì cái công thức Diễm có ghi ở phần miêu tả video. Về bột thì mình cần 500g bột mì đa dụng. Bột mì này Diễm dùng nó có hàm lượng protein là 11,2%. Ở Việt Nam thì mình dùng bột mì số 11. Diễm cân ra đây 7g bột nổi, 8g muối, mình nên dùng muối nhuyễn nha cho nó dễ tan. Đường là 10g và mình cũng sử dụng đường cát nhuyễn. Mình dùng cái phới lòng và mình sẽ trộn cho tất cả những cái nguyên liệu khô này nó hòa đều với nhau. Tại vì bột này mình nhồi ít vì vậy mình nên trộn trước như vậy. Dùng cái đũa tạo một cái rãnh nhỏ và mình sẽ cho bột khai vào đây. Lượng bột khai là 5g. Mình cho vào như vậy để tí xíu mình cho giấm vào để mình khử cái mùi của bột khai. Tiếp theo mình có một cái trứng gà, cái này Diễm cân luôn vỏ là 62g. 10g dầu ăn. Về giấm thì mình có thể sử dụng giấm 5% hoặc là 7% đều được. Mình dùng 80g nha. Diễm thì Diễm dùng giấm 7%. Cuối cùng mình sẽ cho nước 250ml, nước thật là lạnh ha. Rồi mình dùng đũa mình khuấy theo một chiều và mình trộn cho hỗn hợp chất lỏng nó hòa đều với lại bột khô luôn. Dưới công thức này thì mình lưu ý là mình không nhồi bột nhiều, mình chỉ trộn cho những cái nguyên liệu nó hòa quyện vào với nhau. Khi mà mình thấy không còn bột khô nữa thì bây giờ Diễm mới nhồi sơ thôi ha. Quan trọng mình nhồi là để cho bột nó thấm hết cái lượng chất lỏng đó. Thời gian nhồi thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút cho tới khi mà mình thấy cái bột nó rất là ẩm và giống như là nó hơi dính luôn Đó là như vậy. Nó chưa có mịn quan trọng là mình thấy bây giờ bột nó hơi nhão và nó mềm. Tùy loại bột mì mà mình sử dụng nếu mà mình thấy bột nó nhão quá thì mình có thể thêm bột mì, còn nếu mà mình thấy khô quá thì mình thêm nước thôi. Mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm và mình đậy sát vào khối bột, không để cho không khí nó tiếp xúc với bột nha. Và mình để cho bột nó nghỉ 20 phút. Đây là lần thứ nhất mình cho bột nghỉ. Sau 20 phút bây giờ mình sẽ nhồi sơ khối bột, thì mình nhồi khoảng thời gian chừng 1 phút Dùng tay mình sẽ kéo bột từ ngoài vào trong. Cái cách này thì làm cho bột nó hòa đều với nhau và mình cũng không cần phải nhồi quá nhiều. Tại vì cái bột mà nếu mà nhồi nhiều thì khi mà mình chiên cái bánh nó sẽ không có nở. Công thức này mình lưu ý nha. Sau khoảng 1 phút thì mình thấy bột nó mịn hơn, nó tạo thành một cái khối dẻo và có độ đàn hồi cũng tốt ấn vào thấy như vậy. Thì bây giờ mình tiếp tục mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại cho thật là kín và mình để cho bột nó nghỉ lần thứ hai. Sau khi bột nó đã nghỉ lần thứ hai được thêm 20 phút nữa thì bây giờ mình cũng tiếp tục mình nhồi bột như là lần thứ nhất. Mình kéo bột từ ngoài vào trong và lúc này mình thấy khối bột nó sẽ mịn hơn nữa, nó chắc hơn. Lưu ý là mình không có nhồi lâu khoảng 1 phút thôi. Rồi mình lại tiếp tục mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại thiệt là kín và mình cho bột nghỉ lần thứ 3 thêm 20 phút nữa. Vậy là tổng cộng mình cho bột nghỉ 3 lần trong vòng 60 phút nha. Lần cuối cùng này thì mình cũng nhồi sơ khoảng 1 phút và cũng kéo bột từ ngoài vào trong như vậy. Và lúc này khối bột của mình rất là mịn luôn. Mình dỡ lên mình thấy bột bắt đầu nó nở nè và nó sẽ có những cái bọt khí. Để Diễm quay gần. Đó, những cái bọt khí nhỏ lên như vậy là bột đạt Mình sẽ lấy một cái túi ni lông Diễm dùng cái túi này là 2 lít.
Mình cho khối bột vào túi ni lông và mình sẽ cột thiệt là kín nha. Cho bột vào thì mình ép hết cái không khí ra. Cột túi bột lại và mình mang túi bột này mình cất vào trong tủ lạnh. Thời gian từ 8 cho tới 24 tiếng. Để bột nó có thời gian nó lên men và cất trong tủ lạnh thì sợi gluten nó không giãn nở nhiều. Khi mình chiên cái bánh nó sẽ phồng hơn. Cái này là Diễm để bột trong tủ lạnh được 12 tiếng rồi nè. Nhìn kỹ bột mình thấy giống như bột nó lên men, nó nở, nhưng mà cái khối bột nó không có phồng lên. Và bây giờ mình sẽ để bột này ở nhiệt độ phòng trong vòng khoảng 1 tiếng cho bột nó bớt lạnh rồi mình mang chiên. Dầu để chiên bánh thì mình sẽ dùng dầu hoa hướng dương ha. Đây là cái chai dầu mà Diễm dùng. Dầu hoa hướng dương thì nó chịu được nhiệt độ rất là cao. Và mình làm nóng cái chảo dầu trên bếp trước nha. Mình nên có cái dụng cụ đo nhiệt độ thì Diễm thấy mình chiên cái bánh nó sẽ phồng, nó chính xác hơn. Thì cái nhiệt độ chiên ngon nhất là Diễm thấy từ 180 độ C cho tới 195 độ C, không thấp hơn hoặc cao hơn ha. Đây là cái nhiệt độ mà rất là chuẩn. Mình chuẩn bị ở đây 2 tới 3 muỗng canh bột mì đa dụng để mình làm bột áo. Đây là bột mình dùng để mình làm dầu cháo quẩy luôn đó. Bột sau khi để ở nhiệt độ phòng được 1 tiếng thì mình sờ vào mình thấy nó bớt lạnh. Và bây giờ cái khối bột này Diễm chia ra làm 3 phần ha. Mình sẽ thoa tí xíu bột áo lên tay nè, rồi mình cắt bột. Và Diễm lưu ý là mình không có được nhồi hay là nắn cái khối bột gì hết ha. Mình cắt cái miếng bột ra, rồi mình lấy bột áo mình thoa dưới cái mặt phẳng rồi mình cho cái miếng bột xuống. Mình áo bột hai bên mặt của khối bột, không nên áo bột nhiều nha. Quan trọng là bột nó không dính là được. Và mình nhẹ nhàng, mình dùng tay đó, mình kéo cái bột ra cho nó dài. Lưu ý là nhẹ nhàng và không làm quá mạnh tay nha, để cho cái sợi gluten nó không có bị cứng. Tại vì cái bột mà khi mà mình làm cho nó săn quá, nếu mà mình nhồi nhiều thì khi mình chiên nó lại không phồng. Nếu mà mình muốn cho nó mỏng thì mình cán nhẹ ra thôi ha. Lưu ý là chỉ cán 1 tới 2 lần, không cán nhiều. Và mình phải luôn giữ cho khối bột nó mềm, nó không có bị cứng. Nếu mà mình thấy nó săn, tức là nó co giãn đó, mình cắt ra, mình thấy nó co lại thì mình để cho nó nghỉ tí xíu. Rồi mình chia bột ra thành từng miếng như vậy ha. Tùy mình thích cái dầu cháo quẩy to hay nhỏ thì mình chia bột thôi. Chia bột xong thì mình dùng một cái chiếc đũa và mình nhúng vào trong nước Sau đó mình quẹt sơ vào ngay giữa của miếng bột. Như vậy để mình úp hai miếng bột lại với nhau, nó sẽ dính khi mà mình chiên đó. Đó, rồi mình cứ lấy miếng bột này mình để lên trên miếng bột kia thành một cặp. Mình sẽ tiếp tục dùng cái chiếc đũa và mình tạo một cái rãnh giữa ngay cái bánh. Và Diễm lưu ý là mình chỉ ấn nhẹ thôi ha, khoảng 1/3 của cái miếng bột thôi. Rồi mình ấn thêm 2 cái đầu của cái miếng bột. Dùng tay mình kéo nhẹ nhàng và mình thấy lúc này bột nó rất là mềm. Mình chỉ kéo vừa đủ thôi ha, cũng không nên kéo quá là dài. Và mình thả vào trong dầu mình chiên. Đợi dầu cháo quẩy nổi lên trên và mình dùng đũa đó nhẹ nhàng mình xoay cái dầu cháo quẩy. Và Diễm lưu ý là mình sẽ dùng đũa mình xoay ngay giữa của cái bánh dầu cháo quẩy nha, không cầm ở cuối hoặc là đầu. Tại vì nếu mà mình cầm mạnh quá ở cuối nó sẽ làm cho cái bột chỗ đó nó bớt lại, nó không có nở. Đó, mình cứ xoay nhẹ nhàng như vậy. Cái này Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm chiên luôn đó. Cứ nhẹ nhàng xoay như vậy thì dầu cháo quẩy sẽ nở phồng. Tại vì cái bột nó nở được là nhờ cái nhiệt độ nóng. Nó sẽ đẩy nước ở trong bột làm cho cái bột nó phồng lên. Và cái bột để phồng thì nó phải mềm. Vì vậy lúc mà Diễm nói lúc mà mình cán bột qua rồi đó, mình không có được làm mạnh tay và không cán quá nhiều. Phải giữ cho cái bột nó mềm thì nó mới nở hết cỡ lên được. Và mình dùng bột khai nếu mà bột nó không nở thì không phồng lên, lúc mà mình chiên ăn nó sẽ có mùi. Trong khi nếu mà mình chiên phồng lên được như vậy thì cái mùi bột khai nó sẽ không còn nữa. Nếu mà mình thay muối nở đó, baking soda bằng bột khai thì cái bánh khi mà mình chiên nó cũng phồng lên và nó rất là giòn. Nhưng mà bên trong thì nó không thể nào nó rỗng ruột và nó xốp như là mình dùng bột khai được. Một cái dầu cháo quẩy này thì Diễm chiên khoảng từ 2 tới 3 phút Khi mà mình thấy nó vàng đều thì mình vớt ra, mình để dầu cho nó ráo. Dưới cái công thức này thì mình sẽ chiên được khoảng 20 cái như vậy. Đó, mình nghe thử, rất là giòn luôn. Và cái bánh mình cầm thiệt là nhẹ tay ha, nó nở phồng bên trong đó.
Cái công thức này á, thì Diễm thấy á, vừa chiên xong rất là giòn luôn, và mình để 3-4 tiếng nó vẫn còn giòn. Khi bánh nguội á, thì mình cho vào trong túi ni lông và mình cuộn kín lại, để ở ngoài nhiệt độ phòng á, thì được 2 ngày. Nên bảo quản trong tủ đông đá thì mình sẽ dùng được lâu hơn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món dầu cháo quẩy. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.